xuân xinh đẹp đã về. Thế là mùa xuân mong ước đã đến. Đầu tiên từ trong vườn mùi hoa hồng hoa huế rực nức trong không khí không còn đâu dấu gì đấy còn vui ngửi thấy hơi nước lạnh lẽo mà bây giờ đầy hương thơm và ánh mặt trời cây hồng bì đã cười hết những cái áo lá già đen thùi các cành cây đều lấm tấm mầm xanh.